Dịch Thu cùng một người đối đầu với cửu tướng quân Thế Lương. Xin ông hãy kiềm chế một chút được không? Ha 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 ha. Nếu tôi kiềm chế thì cậu còn tin tôi không? Thực ra chuyện này cậu không cần lo lắng. Vì trước cậu, nhà nước đã phát hiện ra những người có năng lực đặc biệt rồi. Hiện tại người của Cục An ninh Quốc gia, ngoại trừ các vị trí thiết yếu, những người khác đều được cử đi giám sát những người sở hữu năng lực đặc biệt đó. Chuyện về những người đó là bí mật. Dù cậu có cung cấp manh mối về dịch thể thiên thạch, cũng không có quyền được biết trừ phi... Được rồi, tôi thừa nhận tôi cũng đã uống loại dịch thể thiên thạch đó. Dịch Thu giơ tay, cây bút máy trên bàn từ từ bay lên. Năng lực của tôi là điều khiển kim loại. Tốt, tốt lắm, đi thôi, đưa cậu tới viện khoa học. Mấy lão già đó chắc chắn sẽ cực kỳ hứng thú với cậu. Yên tâm đi, chỉ là thực hiện một số kiểm tra cơ thể cần thiết tại các vị trí, sẽ không hạn chế tự do cá nhân của cậu đâu. Hai người rời phòng đi về phía viện khoa học. Ây da, lão Giang, ông cũng tới rồi à? Đây chính là cậu thiếu niên thiên tài mà ông nói đó hả? Đúng là một bậc nhân tài. Thôi đừng dài dòng nữa, mau chóng kiểm tra đi. Kiểm tra xong chúng tôi còn phải về. Sau đó Dịch Thu được đưa vào phòng xét nghiệm. Trong suốt 2 tiếng đồng hồ tiếp theo, Dịch Thu trở thành một con chuột bạch mặc người ta sắp đặt. Thế nào, có kiểm tra ra vấn đề gì không? Chỉ số rất bình thường, không có bất kỳ điều gì bất thường cả. Vậy năng lực của cậu ta là sao? Nhắc đến năng lực, tất cả những người đang xem tài liệu bỗng chốc im lặng, đồng loạt hướng mắt nhìn về phía Dịch Thu. Cậu thật sự có năng lực đặc biệt sao? Dịch Thu nhìn bọn họ. Trong chớp mắt, chiếc xe đẩy bằng thép ở phía xa bay vọt lên không trung, bay qua bay lại với tốc độ cao trong hành lang. Đây là kỳ tích. Thật không thể tin nổi. Ông lão tóc trắng nhìn Dịch Thu với ánh mắt rực lửa. Xem ra các phương tiện công nghệ hiện có hoàn toàn không thể phát hiện ra loại năng lực đặc biệt này. Này chàng trai, cậu xem có thể phối hợp với chúng tôi để nghiên cứu thiết bị kiểm tra mới không? Nghe yêu cầu này, cơ thể Dịch Thu khẽ run lên. Cậu vẫn nhớ trong tài liệu đó có nhắc tới, từ lúc nhân loại phát hiện ra kỹ thuật cho đến khi nghiên cứu ra các thiết bị liên quan đến kỹ thuật, tổng cộng đã mất 5 năm. Cái đó, thực ra cháu còn mang theo tài liệu liên quan. Trên đó có phương pháp làm sao để kiểm tra năng lực kỹ thuật. Cháu nói gì? Tài liệu ở đâu? Đáp, tài liệu ở bên ngoài. Sau đó cục trưởng gọi điện thoại, lập tức đi tới khu vực cảnh giới cửa số 1. Mang ba lô của Dịch Thu xuống đây. 10 phút sau, ba lô của Dịch Thu xuất hiện trước mắt mọi người. Ông lão tóc trắng nhanh chóng đọc tài liệu trước mắt. Các nhân viên nghiên cứu vây quanh, chen lấn xô đẩy nhau để xem nội dung tài liệu. Bộ tài liệu này cháu lấy từ đâu ra? Cháu tự nghĩ ra, chỉ dựa vào nghĩ thôi sao? Lúc này, ông lão tóc trắng đang xem tài liệu càng lúc càng kích động. Đôi tay cầm tài liệu cũng bắt đầu run rẩy. Hóa ra là vậy. Hóa ra là như vậy. Hóa ra phiến tinh thể silicon còn có thể dùng như thế này. Hóa ra hạt photon còn có thể thực hiện cắt lớp phổ quát. Thiên tài, người nghĩ ra phương pháp này đúng là thiên tài. Lão già càng nói càng hưng phấn. Tài liệu trong tay lật hết trang này đến trang khác. Chỉ có điều Dịch Thu mới chỉ chép lại chưa đầy ngày mồng 1 tháng 10. Hết rồi sao? Sao lại hết rồi? Sau đó thì sao? Sau đó thì sao? Này cháu bé, tài liệu phần sau đâu? Chút tài liệu này đủ để các vị nghiên cứu một thời gian rồi. Đưa nhiều quá dễ bị phân tán sự chú ý. Các vị hãy nghiên cứu thấu đáo những thứ trong bộ tài liệu này trước đã. Chế tạo ra được chúng, thì cháu sẽ đưa phần còn lại cho các vị. Đúng, nên như vậy. Phải như vậy mới đúng. Không được tham lam quá. Lập tức khởi động phương án số 1. Phát lệnh cao nhất của Viện Khoa học. Thông báo cho tất cả lãnh đạo tại kinh đô mở cuộc họp khẩn cấp. Nói rằng Viện Viêm Hoàng thuộc Viện Khoa học có phát hiện trọng đại. Rõ, trước khi đi, những nhân viên nghiên cứu chưa được xem hoặc chưa xem hết tài liệu đều liên tiếp không muốn rời. Được rồi, hôm nay đến đây thôi. Tôi cử người đưa cậu đi nghỉ ngơi. Vâng ạ, dưới sự dẫn dắt của cảnh vệ, Dịch Thu tới một căn phòng khách để ở lại. Ý của anh là toàn nhân loại còn chưa đầy 1 tiếng nữa là sẽ ra đi. Hiện tại tôi là thân phận gì? Ngài là người đặt nền móng cho kỹ thuật của Hoa Hạ, thủ lĩnh đương nhiệm của Mạn Nhật Hoàn, là tội phạm truy nã cấp Anh của Lam Tinh Liên bang hiện nay. Hiện giờ tình cảnh của các kỳ nhân thế nào? Có nhiều không? Tình cảnh kỳ nhân hiện nay rất tốt. Mọi người bây giờ đã sớm thích nghi với sự tồn tại của kỳ nhân rồi. Còn về số lượng, thống kê chính thức là khoảng 1 vạn người. 1 vạn người, nếu ngày tận thế có thể được trì hoãn, thì lần tận thế này có thể kéo dài bao lâu? Sự kiện thành lập Lam Tinh Liên bang, có biết Giang Tây Ninh của Long Vệ không? Có tồn tại một loạt các câu hỏi không? Khiến đầu Khôi Nam quay cuồng đầu óc. Tin tức có được từ miệng anh ta. So với mấy lần trước, thay đổi chủ yếu lần này nằm ở việc phổ cập kỳ nhân, cũng như số lượng gia tăng. Anh Dịch Thu, trì hoãn lâu như vậy rồi, chúng ta còn hành động không? Hành động hủy bỏ. Dịch Thu nhìn lên bầu trời, sau đó trực tiếp bay vọt lên, không ngừng hướng lên trên. Dịch Thu muốn thử xem, với tố chất cơ thể hiện tại của mình, có thể bay lên độ cao tối đa là bao nhiêu mét? 5.000 mét, 1 vạn mét, 15.000 mét, 17.000 mét. Khi đột phá cột mốc 17.000 mét, Dịch Thu cảm nhận rõ rệt, oxy xung quanh đã rất loãng, nhiệt độ cũng xuống tới âm 40 độ. Việc hít thở vốn bình thường giờ cũng trở nên khó khăn. Lúc này vừa 2 tiếng đếm ngược vang lên. Hồ Trường Thanh không gạt người,
Ngay tận thế của Nhiên đã bị trì hoãn 1 phút, 3 phút, 5 phút, ngay khi chuẩn bị bước sang phút thứ 6. Đột nhiên, mọi hình ảnh ảo ảnh của thành phố bên dưới bắt đầu hiển thị. Những hình ảnh đầy màu sắc biến mất, tất cả đều chuyển sang màu đỏ. Ngay sau đó là khuôn mặt của Lam Du Du xuất hiện trên toàn bộ thành phố số 8 khu vực phía Nam, trên các màn hình chiếu ảo lớn nhỏ. Mau chạy đi, anh ta tới rồi, mau chạy đi. Anh ta tới rồi, anh ta là ai? Tại sao lại bảo mình chạy? Tại sao trong những giấc mơ về tận thế tương lai trước đây lại không thấy chuyện của Lam Du Du? Giờ đây tận thế bị trì hoãn 5 phút, chuyện của Lam Du Du lại xuất hiện. Hoặc là mãi cho đến 5 phút sau khi tận thế bắt đầu, Lam Du Du mới phát hiện ra manh mối. Bây giờ nhất định phải biết Lam Du Du của tương lai đang ở đâu. Nếu là khả năng thứ nhất, vậy thì Lam Du Du chắc chắn đang ở một nơi rất xa Lam Tinh, ngoài không gian, hoặc là trong lòng đất. Đã mấy giờ rồi mà nhóc mới dậy hả? Lười quá đi, thế này thì làm sao làm nên chuyện lớn. Vị trưởng bồi nắm lấy tay Dịch Thu, đi về phía sâu trong căn cứ thí nghiệm. Lúc này, trên bãi thí nghiệm bày ra đủ loại thiết bị kim loại với trọng lượng khác nhau, rõ ràng là chuẩn bị cho Dịch Thu. Dưới sự dẫn dắt của nhân viên chuyên nghiệp, Dịch Thu đi tới giữa sân. 10 kg, 20 kg, 50 kg. Sau một loạt các chỉ lệnh, Dịch Thu từ trạng thái thoải mái chuyển sang tập trung. Theo đài trình diễn của Dịch Thu, các vị lãnh đạo không còn giữ được bình tĩnh nữa, bắt đầu thì thầm vào tai nhau. Khoảng nửa tiếng sau, trình diễn xong các nội dung liên quan đến kỹ thuật, cấp độ bảo mật lập tức được nâng lên mức cao nhất. Cần người nào cứ trực tiếp phát công văn điều động. Tôi chỉ có một yêu cầu, nhanh chóng triển khai bộ tài liệu này. Hiểu chưa? Rõ. Cháu Dịch Thu, cảm ơn sự đóng góp của cháu. Tổ dự án kỹ thuật đã bắt đầu được thành lập, cũng sẽ cho cháu một thân phận hợp lý. Cháu có ý kiến gì không? Tất cả tùy theo sự sắp xếp của lãnh đạo ạ. Vậy tốt, ta sẽ quyết định. Vì là Tiểu Giang phát hiện ra cháu, thân phận và chức vụ của cháu sẽ do Tiểu Giang sắp xếp. Thế nào? Xin lãnh đạo yên tâm, đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Từ xưa anh hùng đã xuất thiếu niên, tương lai của Hoa Hạ nằm trong tay cháu. Cố gắng lên. Nói xong liền không ngoảnh đầu lại mà rời đi. Về chức vụ của mình, cậu có suy nghĩ gì không? Tôi sao cũng được, cứ tùy tiện cho làm phó cục trưởng là được rồi. Cậu cũng thật dám nói đấy. Tôi làm ở Cục An ninh Quốc gia bao nhiêu năm rồi, mới là phó cục trưởng. Cậu vừa vào đã muốn làm phó cục trưởng sao? Cuối cùng, cần nhắc đến tuổi tác và thâm niên. Dịch Thu được sắp xếp là một đặc vụ bình thường của Cục An ninh Quốc gia. Sau khi tách khỏi Giang Thành Quân, cậu quay về phòng nghỉ tối qua, nằm lên giường và từ từ chìm vào giấc ngủ. Ý của anh là toàn nhân loại còn chưa đầy 1 tiếng nữa là sẽ ra đi. Lam Du Du, anh có quen không? Ngài bị mất trí nhớ sao? Cô ấy là vợ của ngài mà. Cái gì? Vậy hiện giờ cô ấy ở đâu? Cô ấy chẳng phải đã mất tích rồi sao? Tiến sĩ Lam đã mất tích từ 5 năm trước rồi. Cô ấy mất tích như thế nào? Mất tích ở đâu? Chuyện này có lẽ ngài rõ hơn chúng tôi. Chúng tôi không biết. But we know. Trước khi tiến sĩ Lam biến mất là đang làm việc tại một doanh nghiệp tư nhân. Tên của công ty tư nhân đó gọi là công ty Tân Công nghệ Thiên Quỳnh. Công nghệ Thiên Quỳnh, công ty này ở đâu? Có ở thành phố số 8 không? Đúng vậy, ở thành phố số 8. Cách đấy không xa. Bắc Tây Uaquat Bitable Lucita Federation Anh Phiu Years ago. Hiện tại là đơn vị được bảo vệ trọng điểm, có long vệ canh giữ. Chúng ta đánh không lại, tạm thời từ bỏ, lần sau tính tiếp. Mau đi thôi, đừng lãng phí thời gian. Khoảng nửa tiếng đi đường, con đường phía trước bỗng trở nên vắng vẻ. Cùng lúc đó, trong phòng bảo vệ nhìn thấy xe đang lao tới. Ngay lập tức hàng chục người trong kỷ nguyên đánh thép xông ra, dùng lực kéo mạnh xuống. Cánh cổng thép hợp kim dày nặng như một tờ giấy bị xé toạc ra một khe hở. Mỗi lần Dịch Thu không ngừng vẫy tay, dòng điện từ dụng cụ trong tay cảnh vệ. Có biết lãnh đạo cấp cao của công nghệ Thương Quỳnh ở tòa nhà nào không? Tòa nhà cao nhất, mọi người đều biết ở tầng mấy chứ? Theo thông tin bách khoa hiển thị, văn phòng chủ tịch và tổng giám đốc công nghệ Thương Quỳnh nằm ở tầng 49. Quản lý của các bộ phận nằm rải rác ở các tầng khác nhau. Trong đó, lời còn chưa dứt, Dịch Thu đã bay thẳng lên trời. Lúc này ở đằng xa, một người có tốc độ khác thường đang chạy về phía đường chạy này. Tất cả xuống xe, thiết lập tuyến phòng thủ, dùng lựu đạn sóng âm hạn chế hành động của Tham Lang. Lão Tam, Lão Tứ dùng hỏa lực áp chế cảnh vệ. Những người còn lại chặn đường tiến của Tham Lang. Bị tôi đánh lui rồi. Dịch Thu trong nháy mắt đã tới tầng 49. Dịch Thu đi vào trong tòa nhà, kiểm tra từng phòng một lượt cũng không thấy tung tích của chủ tịch. Trong lúc bất lực, Dịch Thu đi tới trước cửa một văn phòng khác, khẽ vẫy một tay, cánh cửa văn phòng vỡ vụn thành từng mảnh. Người bên trong nhìn thấy Dịch Thu, biểu cảm từ kinh hãi chuyển sang sửng sốt. Dịch Thu, sao cậu lại ở đây? Chúng ta quen nhau sao? Cậu làm sao vậy? Giả vờ mất trí à? Chẳng lẽ chuông báo động của công ty là do cậu gây ra? Tôi đến tìm Lam Du Du. Bao nhiêu năm rồi mà cậu vẫn chưa quên được cô ấy sao? Cô ấy đã mất tích như thế nào? Hôm nay cậu bị làm sao thế? Tại sao lại hỏi những chuyện đã biết rồi? Tôi đã quên mất một số chuyện, và lại bây giờ không còn nhiều thời gian nữa. Tôi chỉ muốn biết Lam Du Du đã mất tích như thế nào, hiện tại có thể ở đâu. Còn 5 phút nữa tận thế sẽ giáng xuống. Trước khi tận thế giáng xuống, Du Du sẽ gửi cảnh báo tới. Du Du vẫn chưa qua đời. Xin hãy cho tôi biết Du Du bây giờ đang ở đâu.
Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Nguồn dự trữ nhu yếu phẩm trên phi thuyền của Juju chỉ đủ duy trì trong 1 năm, giờ đã trôi qua 5 năm rồi. Cô ấy làm sao có thể còn sống được? Khoan đã, anh nói gì? Phi thuyền? Juju đang ở ngoài không gian. Dịch Thu vẻ mặt đầy phiền muộn, xem ra hiện giờ chỉ có thể đi tìm Lam Juju thôi. Sau đó Dịch Thu gọi điện thoại cho Lam Juju và hẹn thời gian gặp mặt. Nhìn Lam Juju, cậu nghĩ tới cảnh tượng trong giấc mơ tương lai, dáng vẻ thê lương của Lam Juju. Juju, cậu có ước mơ gì không? Ước mơ của tớ là trở thành phi hành gia đó. Dịch Thu cuối cùng đã hiểu ra, mọi chuyện trong tương lai đều có dấu vết từ hiện tại. Đồng thời điều này cũng gợi ý cho cậu một hướng đi. Phải chăng cậu có thể thông qua hiện tại để thay đổi ở tương lai quỹ đạo cuộc đời của những người có thân phận quan trọng, từ đó thay đổi tương lai chăng? Ý của anh là toàn nhân loại còn chưa đầy 1 tiếng nữa là sẽ ra đi. Hành động lần này tạm thời hủy bỏ. Đi tới công nghệ Thiên Quỳnh. Sau khi Dịch Thu tới công nghệ Thiên Quỳnh, hãy giữ vững tòa nhà này, kiên trì trong 30 phút. Chờ tôi ra, dứt lời, cậu trực tiếp xông vào văn phòng Chính Hoa. Dịch Thu, sao cậu lại ở đây? Tôi muốn biết tình hình cụ thể lúc Juju biến mất. Bao nhiêu năm rồi mà cậu vẫn chưa quên được cô ấy sao? Chuyện năm đó cậu làm dùm beng lên như vậy, nên buông bỏ thôi. Thấy phản ứng của Chính Hoa y hệt như lần trước. Juju chưa qua đời. Tôi biết cậu nhớ Juju, nhưng người ra đi không thể sống lại. Cậu phải chấp nhận thực tế. Nếu tôi nói tôi không phải là Dịch Thu trước đây, mà đến từ 30 năm trước, anh có tin không? Nếu những gì cậu nói là thật. Nói đoạn, anh ta đi tới bên két sắt lấy ra một lá thư. Lá thư này là sau khi Juju mất liên lạc 2 năm, tức là 1 năm sau khi được tuyên bố đã qua đời. Cậu đột nhiên xuất hiện và giao nó cho tôi. Lúc đó cậu bảo tôi, nếu ngày 30 tháng 6 năm 2015 cậu xuất hiện và bị mất trí nhớ, lại còn nói mình đến từ 30 năm trước, thì hãy giao lá thư này cho cậu. Xin lỗi, tôi già rồi. Cậu không nhắc thì tôi suýt quên mất chuyện này. Nếu sau khi giấc mơ tương lai biến mất mà cậu vẫn có thể xuất hiện trước khi tận thế giáng xuống, xin nhất định phải ngăn cản Juju đi vào không gian vào năm 2050. Nếu không cậu sẽ mất cô ấy. Và lại giấc mơ tương lai đã biến mất vào ngày 30 tháng 6 năm 2025. Trước khi xuất hiện, một trong ngũ đại nguyên lão của Mạt Nhật Hoàn, cũng là người duy nhất lúc đó cậu có thể tìm thấy. Lý Quốc Triều là người của Mạt Nhật Hoàn. Hãy đi tìm ông ấy đi. Xin hãy nhớ kỹ, ngăn cản Juju.